Cầu Metro Cần Giờ nằm trên tuyến đường sắt Bến Thành - Cần Giờ đã chính thức huy động thêm giàn khoan để đẩy nhanh tiến độ thi công đối với dự án cầu này. Như vậy, để triển khai trụ tháp dây văng của cầu Metro Cần Giờ, trên công trường hiện có 4 máy thi công khoan cọc nhồi hoạt động. Điều này cho thấy phần việc thi công đối với cầu Metro Cần Giờ sẽ được đẩy nhanh trong những ngày sắp tới. Đây là hình ảnh thi công đối với phần cầu tạm để dẫn ra trụ chính dây văng B3 bên phía bờ Nhà Bè của thành phố Hồ Chí Minh, thực hiện thi công ngoài trụ chính dây văng đó các bạn. Còn đây là trụ chính dây văng của cầu Metro Cần Giờ. Sau khi hoàn thành, trụ tháp của cầu Metro Cần Giờ có độ cao 172 m, là một trong những cầu dây văng có độ cao trụ tháp lớn nhất hiện nay. Theo ghi nhận của kênh Trung Chánh TV, bên phía trụ chính dây văng B3, anh em công nhân công ty Trung Chính tiếp tục thi công phần sàn đạo và đóng ống vách thép để triển khai thi công phần móng trụ chính này. Trụ chính dây văng của cầu Metro Cần Giờ bao gồm có 40 cọc khoan nhồi. Sơ đồ bố trí của các cọc khoan nhồi bao gồm 3, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 4, 3, 3. Mỗi cọc khoan nhồi có độ sâu khoan xuống lòng đất là 100 m. Như vậy, với 40 cọc khoan nhồi thì tổng độ sâu khoan xuống lòng đất là khoảng 4.000 m. Đây là một cọc khoan nhồi vừa hoàn tất đổ bê tông đây các bạn. Mỗi cọc khoan nhồi như thế này, số lượng bê tông cần sử dụng là khoảng 600 m khối. Như vậy, tổng khối lượng bê tông cần sử dụng riêng đối với phần cọc khoan nhồi là khoảng 24.000 m khối ha các bạn. Đây là phần sàn đạo cũng như các ống vách thép tiếp theo đã được anh em bên phía đội của công ty Trung Chính triển khai thực hiện rồi đây các bạn. Mỗi ống vách thép như thế này có đường kính lên đến khoảng 2,6 m. Bên phía trụ B3 của đội công ty Trung Chính, anh em công nhân đang triển khai 2 máy thi công khoan cọc nhồi. Với tiến độ thi công như hiện nay, theo ước đoán của kênh Trung Chánh TV, chỉ khoảng 60 ngày nữa phần việc thi công các cọc khoan nhồi cầu Metro Cần Giờ sẽ hoàn tất và chuyển sang giai đoạn thi công lắp đặt cốt thép đối với phần bệ trụ. Còn ý kiến của quý vị và các bạn như thế nào, xin hãy để lại comment để kênh Trung Chánh TV và mọi người cùng nắm. Bây giờ mình tiếp tục di chuyển sang bên phía trụ chính dây văng B4 bên phía bờ Cần Giờ để cập nhật những hình ảnh thi công ở bên này.
Các thông số kỹ thuật của trụ chính dây văng bên này cũng tương đồng so với bên phía bờ xã Nhà Bè của thành phố Hồ Chí Minh. Theo thiết kế thì tuyến đường sắt Metro Bến Thành Cần Giờ, trong đó có dự án cầu Metro Cần Giờ này sẽ sử dụng khổ đường ray tiêu chuẩn 1435mm điện khí hóa toàn tuyến. Tốc độ thiết kế được công bố lên đến 350 km/h. Trụ tháp sau khi hoàn thành, phần đỉnh có độ cao 172m, gần tương đương với cầu Cần Thơ. Trong khi đó, cao độ đỉnh ray lên đến gần 60m. Điều này cho phép các tàu có tải trọng lớn ra vào các cảng thuộc hệ thống khu vực cảng ở thành phố Hồ Chí Minh. Theo như khung hình này, quý vị và các bạn có thể thấy bên phía trụ chính dây văng này đã huy động thêm một máy thi công khoan cọc nhồi để tăng cường tiến độ của dự án. Tuyến đường sắt Bến Thành Cần Giờ có chiều dài khoảng 54 km, kết nối từ khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh với Cần Giờ. Điểm đầu tuyến nằm tại khu vực ga Bến Thành, trong khi đó điểm cuối tuyến đặt tại khu đô thị lấn biển Green Paradise Cần Giờ. Trong giai đoạn đầu tiên của dự án chỉ bố trí 2 ga như vừa nêu, sau đó sẽ được nâng lên một số ga trung gian ở giai đoạn hoàn thiện. Theo thông tin logo thể hiện, trụ chính dây văng này được bên phía đội của công ty Bình Định triển khai thi công khoan cọc nhồi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.